Ngay lúc này, hàng tỷ tế bào trong cơ thể bạn đang nhân đôi liên tục, 1 thành 2, 2 thành 4 với tốc độ nhanh đến mức kinh ngạc. Nhưng có bao giờ bạn thắc mắc một điều lạ lùng là tại sao chúng ta không lớn mãi cho đến khi đầu chạm tới mây xanh không? Lý do là vì cơ thể chúng ta sở hữu những bộ phanh sinh học cực kỳ chính xác để giữ mọi thứ luôn ở mức cân bằng. Đầu tiên là sự cân bằng giữa sinh ra và mất đi của tế bào. Hãy tưởng tượng cơ thể bạn giống như một quán trà sữa đang rất đông khách vậy. Khách mới vào nườm nượp, nhưng khách cũ cũng phải rời đi thì quán mới có chỗ ngồi và không bị quá tải. Thứ hai là sự chuyên hóa. Đến một lúc nào đó, các tế bào sẽ ngừng việc phân chia liên tục để bắt đầu đảm nhận những vai trò cụ thể. Một khi đã nhận việc chuyên môn, chúng sẽ tận tâm cống hiến thay vì tiếp tục gia tăng số lượng. Và quan trọng nhất, chính bản thiết kế DNA đã quy định sẵn chiều cao và hình dáng của bạn ngay từ đầu rồi. Nhưng làm thế nào để hàng nghìn tỷ tế bào đó không xung đột mà lại hoạt động nhịp nhàng như một đội quân? Đó là nhờ một hệ thống tổ chức kỷ luật theo 5 cấp độ, biến cơ thể bạn thành một đế chế thực thụ. Bắt đầu từ những cư dân, tế bào riêng lẻ, chúng tập hợp lại thành các mô. Bạn sẽ có mô biểu bì làm tường thành che chắn. Mô liên kết đóng vai trò kết nối. Mô cơ giúp cơ thể vận động. Và mô thần kinh chuyên trách việc truyền tin. Khi các loại mô này kết hợp lại, chúng tạo nên các cơ quan chức năng như tim, gan, phổi. Các cơ quan lại bắt tay nhau tạo thành hệ cơ quan và cuối cùng là một cơ thể hoàn chỉnh, thống nhất tuyệt đối. Trong đế chế đa bảo này, hệ thống điều hành cao nhất chính là hệ thần kinh với trụ sở chính là bộ não. Mọi mệnh lệnh được truyền đi dưới dạng các xung điện với tốc độ lên tới 120 m mỗi giây, nhanh hơn cả vận tốc của những chiếc xe đua chuyên nghiệp. Để bộ não nắm bắt được mọi diễn biến, cơ thể sở hữu dàn cảm biến cực kỳ tinh vi. Đôi mét là tháp quan sát 3D. Mũi là máy dò hóa học siêu nhạy. Tai và da là hệ thống radar âm thanh và va chạm. Hỗ trợ cho hệ thần kinh chính là hệ nội tiết. Nếu thần kinh dùng điện báo, thì hệ nội tiết dùng các mật thư hóa học gọi là hormone. Những tín hiệu này đi theo dòng máu, tuy chậm hơn nhưng sức ảnh hưởng lại rất lâu dài, quyết định từ chiều cao cho đến tâm trạng vui buồn mỗi ngày của bạn. Tuy nhiên, sự phối hợp giữa hai hệ thống này đôi khi cũng gặp những sự cố nhầm lẫn dở khóc dở cười. Ví dụ như khi bạn ngồi trên xe ô tô mà lại mải mê nhìn vào điện thoại. Lúc này, mắt báo về bộ não rằng mọi thứ xung quanh đang đứng yên, nhưng tai, vốn là cảm biến thăng bằng, lại thông báo rằng cơ thể đang rung lắc dữ dội. Bộ não bị bối rối vì thông tin mâu thuẫn, tưởng rằng cơ thể đang bị nhiễm độc, gây ảo giác, nên ra lệnh cho dạ dày thực hiện quy trình xả kho ngay lập tức. Hiện tượng này cũng xảy ra tương tự khi bạn chơi các trò chơi hành động mạnh. Để khắc phục, hãy nhìn ra xa đường chân trời để giúp mắt và tai đồng bộ lại thông tin nhé. Dưới quyền điều hành của bộ não là những thành viên nắm giữ những kỷ lục vô cùng ấn tượng. Phổi của chúng ta là một máy lọc khí khổng lồ với diện tích bề mặt bên trong rộng bằng cả một sân tennis. Ruột non, xưởng chế biến thức ăn, có chiều dài lên tới 6 mét, gấp 3 đến 4 lần chiều cao của bạn. Đặc biệt nhất là trái tim, chiếc máy bơm vĩnh cửu đẩy máu đi khắp mạng lưới mạch máu dài tới 100.000 km, đủ để quấn quanh trái đất hơn 2 vòng.
Nếu bạn lỡ ăn phải thực phẩm không an toàn, các cảm biến sẽ báo động ngay lập tức. Bộ não sẽ lệnh cho hệ vận động ép chặt dạ dày để kích hoạt quy trình trục xuất khẩn cấp. Cơ thể còn có gan, bộ lọc siêu cấp nặng tới 1,5 kg. Và làn da, bộ giáp có diện tích lớn nhất, bao phủ toàn bộ để bảo vệ chúng ta khỏi những tác động từ bên ngoài. Bạn thấy đấy, cơ thể đa bào của chúng ta là một khối đoàn kết vô cùng kỳ diệu. Từ nhịp tim cho đến tế bào nhỏ nhất, tất cả đều hoạt động vì sự sinh tồn của cả cơ thể. Nếu bạn thấy cơ thể của chính mình thật tuyệt vời thì đừng quên nhấn nút like để ủng hộ mình nhé. Hãy nhấn đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ chuyến hành trình khám phá thế giới kỳ diệu nào tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong hành trình tới.